Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Tần Mục chế tạo lò luyện đan giúp Phạm Vân Tiêu thì thuyền truy vân lập tức bay đi với tốc độ nhanh chóng, gấp 5 đến 6 lần khi trước. Chẳng mấy chốc, con thuyền đã cập bến Kinh Thành. Phạm Vân Tiêu vừa lo lót cho quan chức xong, liền chạy tới rủ rê Tần Mục. Tần huynh đệ, hay là người bỏ Thái học viện đi, theo ta làm ăn lớn. Tất nhiên, Tần Mục từ chối ngay. Không chỉ vậy, hắn còn tự tin nói, tiếng tăm của ta tốt lắm, không như sư huynh, lòng dạ thật xấu xa. Nghe vậy, Phạm Vân Tiêu không những không giận mà còn dúi cho Tần Mục một món quà nhân lúc không ai để ý. Đây chính là cuốn Thái Huyền Toán Kinh hắn lén lấy được từ đạo môn, trong đó ghi chép công pháp đạo kiếm thập tứ thiên và các chiêu kiếm mà Tần Mục từng thấy qua. Lợi hại như nhất điểm xuyên liên mới chỉ là chiêu số 1, luyện được chiêu thứ 14 là có thể thành thần làm tổ, vô địch thiên hạ. Tần Mục nghe xong mà không khỏi chấn động mạnh. Sau khi tạm biệt Phạm Vân Tiêu và một mình trở về Thái học viện, hắn lập tức chú ý đến con long kỳ lân canh cửa. Lúc này dây xích trên cổ nó đã biến mất. Tần Mục tò mò hỏi, xích không còn nữa, sao ngươi không đi? Long kỳ lân gác gỏng đáp, ta không có chỗ để đi, ở đây có người đưa thức ăn, đi làm gì, ta thoải mái lắm. Hồ Linh Nhi bĩu môi nói, lý tưởng của ngươi chỉ là ăn uống thôi hả? Long kỳ lân khinh thường đáp, Hồ Ly Tinh thì làm sao biết được chí hướng của kỳ lân? Cao giọng chém gió là thế, nhưng khi Tần Mục quay lưng định đi, Long kỳ lân đột nhiên than thở nói, hai, lão gia nhà ta từ quan đi rồi, bỏ lại ta một mình, ta không có chỗ đi, mỗi ngày còn bị một con bò bắt nạt, giờ lại bị cả một con hồ ly châm biếm. Tần Mục nghe mà thấy tội nghiệp, hắn lại gần bắt chuyện và nói cho Long Kỳ Lân biết, mình cũng là người của tổ sư. Long Kỳ Lân thấy cũng có chút điểm chung, nhưng vẫn cảnh giác nói, sau đó ngươi liền làm ta say ngất. Nghe vậy, Tần Mục đành bỏ đi, ai ngờ hắn đi đâu, Long Kỳ Lân lẳng lặng đi theo đó. Tần Mục dừng lại, Long Kỳ Lân cũng dừng lại. Thấy thế, hắn quay lại hỏi, ngươi theo ta làm gì, thù dai vậy sao? Long Kỳ Lân mặt dày tuyên bố, ngươi làm ta say ngất, cần phải phụ trách việc ăn uống của ta. Thật ra, từ lúc thiếu niên tổ sư đi, không ai cho nó ăn cả. Đại tế ti mới tưởng nó là tượng đá, còn nó thì quá sĩ diện để mở miệng xin ăn, cứ thế mà đói hơn 1 tháng nay rồi. Sau một thoáng suy nghĩ, Tần Mục mủi lòng, hắn quyết định nhận nuôi Long Kỳ Lân. Nhưng khi nghe thực đơn mỗi ngày một đấu linh đan xích hỏa, thì Hồ Linh Nhi vội tính nhẩm rồi nói, công tử, chút tiền này của chúng ta chỉ đủ cho nó ăn nửa tháng. Long Kỳ Lân hoảng hốt, vội vứt liêm sỉ đi rồi nói, tao đó một chút cũng được, nửa đấu, không thì 1 thăng cũng được. Nghe một lời này, Tần Mục cười gian xảo đáp, ta tự luyện đan được, nhưng ta không nuôi không ngươi đâu. Sau một hồi co kè, Tần Mục ra điều kiện, chỉ cần mỗi ngày ngươi giao cho ta một ít long tiên là được. Long Kỳ Lân giả bộ suy nghĩ, rồi vội thở phào đồng ý ngay. Nó chỉ xin thêm một việc, đó là, ngươi bảo con thanh niu kia lại đây, cho ta tẩn nó một trận được không? Tần Mục cảnh cáo, không nên được voi đòi tiên. Cứ thế, Tần Mục chính thức nhận nuôi Long Kỳ Lân. Trên đường đi mua dược liệu luyện đan cho con pet này, Tần Mục đi ngang qua Hoàng tử Uyển, hắn thấy một đám đông đang hò reo. Một bóng người bị đánh bay, cắm đầu xuống đất. Một cô gái mặc áo xanh bay ngược, đâm xuyên qua vách tường, chỉ còn lòi 2 chân ra ngoài. Tần Mục nhận ra đây là chiếm pháp của Bá Sơn Tế Tiểu, nên đoán ngay ra người gây chuyện chính là Linh Dục Tú. Sau khi cho Long Kỳ Lân ăn no 2 lò đan, Tần Mục quay lại, đám đông vẫn đang bàn tán sôi nổi về thất công chúa. Nàng vừa đi rèn luyện về, thực lực tăng vọt, đang chắn cửa quét ngang toàn bộ Hoàng tử Uyển. Thấy đường đông, Long Kỳ Lân gầm lên rồi dùng thân hình khổng lồ húc văng đám sĩ tử, mở một con đường thẳng cho Tần Mục bước vào. Mọi người đều hoảng sợ nhìn con quái vật. Tần Mục bước vào, thấy Linh Dục Tú vừa hạ gục Thế tử Mẫn Nguyệt. Linh Dục Tú thấy Tần Mục, mắt sáng rỡ reo lên, chăn bò. Nàng lập tức tuyên bố, hôm nay không đánh nữa. Nói rồi, Linh Dục Tú kéo Tần Mục ra ngoài rồi báo cho hắn biết, đại tế ti từ quan rồi, người mới không phải Bá Sơn Tế Tiểu mà là Cố Ly Noãn. Linh Dục Tú còn định rủ Tần Mục về phòng mình nói chuyện, nhưng nhị hoàng tử Linh Ngọc Thư đột ngột xuất hiện phá đám. Phòng con gái sao có thể tùy tiện để đàn ông tiến vào, đi vào phòng ta. Tại phòng Linh Ngọc Thư, ông anh vợ tương lai này vừa cảm ơn Tần Mục đã cứu Linh Dục Tú ở Lâu Lan Hoàng Kim Cung, vừa lên tiếng cảnh báo, Cố Ly Noãn xuất thân ma đạo, bụng dạ hẹp hòi, ngươi dùng thủ đoạn lấy của hắn thanh thiếu bảo kiếm, hắn ghim ngươi rồi đấy. Linh Ngọc Thư đề nghị làm trung gian hòa giải, nhưng Tần Mục tự tin nói, quy củ của đại khư chúng ta là đồ vật lấy được bằng thực lực thì không phải trả lại. Hơn nữa, Cố Ly Noãn là thầy của thái tử. Nhị hoàng tử, ngươi cảm thấy hắn sẽ nể mặt ngươi sao? Sao ngươi không lo hắn sẽ gây khó dễ cho chính ngươi? Linh Ngọc Thư nghe xong mặt biến sắc, lập tức hiểu ra vấn đề. Hắn thông báo mình sắp rời Thái học viện ra biên cương lãnh binh. Hắn nhìn Tần Mục đầy quan ngại nói, ta chỉ lo lắng thất muội. Tần Mục vỗ ngực tự tin đáp, nhị hoàng tử yên tâm, có ta ở đây. Linh Ngọc Thư mỉm cười, nhưng trong lòng thầm nghĩ, chính vì có ngươi ta mới lo lắng. Tần Mục vừa trở về sĩ tử cư thì liền thấy đám sĩ tử bị Hồ Linh Nhi giữ đồ trước đây tức tốc mang đại phong tệ tới chuộc. Hồ Linh Nhi vừa đếm tiền vừa nói, công tử, ngài thành quan lục phẩm rồi, sau này không đánh sĩ tử được nữa, tài nguyên đứt đoạn rồi, miệng ăn núi lở, không nuôi nổi con Long Kỳ Lân này đâu. Long Kỳ Lân sợ hãi, vội rụt đầu lại. Tần Mục bình tĩnh, lấy bình ngọc, bảo Long Kỳ Lân phun cho mình một bình nước dãi, sau đó hắn mang bình long tiên đến Thái y điện. Mấy lão thái y thấy hắn là mặt tái mét, một vị lắp bắp nói, tiểu thân y, lần này lại là thuốc tê độc dược gì vậy?
Đến đây thì cũng hết tập 58 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.